Xin chào tất cả các bạn, chúng mình là U và Mê. Vào ngày 19 tháng 1 vừa rồi thì chúng mình có tham gia fan meeting của 101 ở Malaysia và được trải nghiệm rất nhiều điều thú vị. Như mọi người cũng biết thì fan meeting vừa rồi có khá là nhiều vấn đề. Vì vậy hôm nay chúng mình quyết định sẽ kể cho tất cả mọi người nghe những gì mà chúng mình đã trực tiếp trải qua tại khu vực Rock Zone. Go go go! Go go! Điểm cộng thứ nhất của fan meet lần này là ban tổ chức khá chặt chẽ về phần an ninh. Chúng mình phải qua tận 2 cổng kiểm soát mà có cả soát cả người luôn. Nên là lúc vào cứ tưởng là mấy chị master chết đứng. Nhưng mà may quá các chị vẫn chót lọt. Bọn mình mua vé đứng nên là phải xếp hàng theo số thứ tự. Khi mà sau kiểm soát vào được cái chỗ để xếp hàng rồi thì thấy mấy cái lồng. Mà may quá thì mấy cái lồng đấy lại có xếp theo số thứ tự. Nên là cứ đi vào lồng mà xếp thôi. Nhưng mà soát đồ kỹ cũng không làm gì hết á. Tại vì là trong 1 tiếng rưỡi bọn mình chờ để được vào trong stadium thì để chứng kiến rất nhiều pha vén váy, trèo rào, ném ba lô của các chị để đem súng ống vào. Và tất nhiên là đồ vẫn còn nguyên, không mất gì hết. Wow. Trước khi vào lồng ấy thì bọn mình đã phải soát vé 1 lần rồi. Xong ra khỏi lồng soát vé thêm 1 lần nữa. Mà để vào quẩy lại soát thêm lần thứ 3, nghĩa là có tổng cộng 3 lần soát vé lận. Sát thì sát thế thôi. Nhưng mà vào đến sân vận động rồi thì số 1 cũng như số 1000. Các bạn đấy cứ vào thì chen lên thôi. Và mấy chị em thì tại vì là số là 1002 cho nên là cũng chọn một cái vị trí đứng nó ở giữa và nó khá an toàn rồi. Và cũng nói nhau là không vào sâu trong nữa, chỉ đứng ở đây thôi, đứng ra là đủ nhìn thấy rõ rồi. Xong thì rồi lúc đèn tắt nhá, xong rồi 11 cái bóng đi ra thì tự nhiên là một lũ đằng sau ẩn lên, một làn sóng ẩn bọn mình lên. Kiểu hoang mang không biết chuyện gì đang xảy ra. May mà tinh thần thép nên là còn ẩn chúng nó lại. Xong rồi lúc diễn xong Energetic thì mình không nhìn thấy cái gì hết. Tại vì các bạn cứ dơ hết cả máy này, banner hết cả lên, chả nhìn thấy một cái gì cả. Thì cuối cùng là không chịu được, thế là phải đi ra bên rìa bên phải để đứng. Thì may thế nào là nhìn thấy được. Mình thì cao hơn Nina một chút. Và hôm nay cũng đi guốc 7 phân, là tầm 1m7. Thì ban đầu vào thì lúc mà làn sóng nó đẩy lên rồi thì mình cũng cố ghim lại nhưng mà không thể ghim lại được. Thế bắt đầu bị đẩy gần lên. Thì lúc đấy có 2 làn. Một làn là ù lên, còn một làn ở trong là chạy ngược ra ngoài tại vì không thể thở nổi. Đến bài hết bài Energetic thì quay ra hai bên thì không thấy các chị đâu hết rồi. Mà không thể ra ngoài được, coi như là buông xuôi, tháo hết điện thoại, để hết tay xuống là chỉ như mắt nhìn các bé thôi. Đến được nửa bài Beautiful thì mình bị xô lại rất gần sân khấu rồi. Thì được nhìn thấy Uchin rất rõ nhưng mà không thở được. Cho nên là thôi, chuồng là thượng sách. Sau khi em Huy diễn xong thì mình chạy ra ngoài luôn. Và may mắn là chạy ra ngoài thì thở được và không bị ép nữa. Cũng tại vì là chen lấn này, xô đẩy quá là nhiều cho nên là các bạn fan ở khu vực giữa thì bị ngất rất nhiều. Ngất đến mức mà sau khi diễn xong bắt đầu mọi người giới thiệu cá nhân thì là em Huy cũng như là anh Mây này, Huy này, Daniel này không ấy được, Jin Young, mọi người đều không tiếp tục được và bảo MC là dừng lại. Sau đó anh Mây rất là kiểu dữ đi ra chỉ từng khu là bạn này bị ngất rồi, bạn kia bị ngất rồi, cứu đi. Thì lúc đấy security mới bắt đầu nhảy vào để cứu các bạn ấy ra. Okay, that's someone in countdown. Okay. Be careful. Please take care of your own safety, okay? Yes, there's someone in. Yes. I think something is going on right there. Yes. Sau đấy thì toàn bộ chương trình bị hoãn. 101 vào trong sân khấu nghỉ ngơi. Đấy, xong nói chung là đấy các bạn thấy đấy, bỏ tiền ra để mà đi fan meet ngắm trai gần hơn và rõ hơn thì biến thành một buổi phạt 1 tiếng rưỡi. Thế có chán không chứ? Cuối cùng là các bạn nghĩ vấn đề nó ở đâu? Ở đâu? Cá nhân mình thì mình thấy trong fan meeting lần này có 2 vấn đề lớn nhất đều nằm ở phía ban tổ chức. Vấn đề này dẫn đến 80-90% mà fan meeting diễn ra không được suôn sẻ. Và sau đây là vấn đề đầu tiên: bán quá số lượng vé. Sao mà biết? Biết chứ. Sau khi được bán vé ở offline ở Malaysia thì ban tổ chức là bán vé online trên mạng. Và
sau khi sold out thì 2 ngày trước khi diễn ra fan meet lại một lần nữa bán vé và cũng sold out luôn. Hầu hết thì chúng mình đều không biết được số lượng vé thực tế mà bên ban tổ chức bán ra là bao nhiêu cả. Tuy nhiên thì như chúng mình là số queue là 1.200, khi mà vào đến sân vận động thì là đã đông một nửa phần khu đứng rồi. Và sau khi diễn xong Beautiful mà chúng mình quay ra lại đằng sau nhìn thì cực kỳ đông người và không thể đến một số lượng luôn. Bảo sao mà lúc bảo dồn mà ngồi xuống thì chẳng có chỗ mà ngồi. Thực ra thì cái việc chen lấn ấy thì ở đâu cũng có cả. Chúng mình đã từng đi một vài concert khác cũng đông người hơn rất nhiều, và việc chen lấn là việc khá là bình thường ở khu vực đứng. Tuy nhiên thì nếu mà cái khu vực nó đủ rộng để cho các bạn lùi ra sau thì khi mà bị dồn thì các bạn sẽ có chỗ để lui ra. Nhưng lần này thì lại khác hoàn toàn. Mình thì không biết rõ lắm ở phía cánh trái, nhưng mà phía cánh phải bọn mình khi mà được yêu cầu là lùi lại thì các bạn cũng rất là nhanh chóng di tản ra. Chẳng hạn như hai chị em mình chạy ra tít phía sau luôn. Và tất cả mọi người bắt đầu ngồi xuống. Kể cả khi chúng mình ngồi rất nhiều rồi, có nghĩa là ngồi sát từ mép cho đến giữa sân khấu rồi, giữa cái chỗ standing rồi, thì vẫn không đủ chỗ để ngồi xuống nữa. Và chúng mình ngồi rất là sát vào nhau như thế này và chân thì co hết lên. Ngồi bệt luôn các bạn. Bạn biết ngồi bệt là cái gì không? Ngồi xuống đất luôn ý. Và chân thì co như thế này này. Mà hẳn là mua vé đứng đấy. Mà quá đông người cho nên là muốn ngồi cũng không ngồi được. Và cái khu vực duy nhất còn lại để ngồi thì là cái khu vực của các bạn staff đang đứng. Là khu vực phía. Cái phía đấy thì không thể nhìn thấy sân khấu lẫn màn hình lớn. Và không concert nào tổ chức chỗ đứng cho khu đấy cả. Vấn đề thứ hai là một trong những nguyên nhân mà khiến cho chương trình ngày hôm đấy diễn ra không được suôn sẻ nữa, chính là sự giải quyết khủng hoảng quá chậm của ban tổ chức. Quá chậm. Anh Đê, sau khi One on One và trong bánh gà rồi, tình trạng tắc vẫn diễn ra rất là nghiêm trọng. Nhưng ban tổ chức lại không có một cái sự chỉ dẫn nhất định nào để khiến cho cái tình trạng này nó được giải tán nhanh chóng hơn. Chẳng hạn như là staff thì chỉ đứng và nói trên loa là mọi người lui về sau đi, ngồi xuống, đừng xô đẩy nhau nữa. Nhưng vấn đề là không phải là vấn đề là xô đẩy fan, mà vấn đề ở chỗ là không còn chỗ đằng sau để lui và ngồi xuống. Đúng rồi, chả ai giải quyết cho mọi người ngồi. Có một cái khu ở giữa thì các bạn ấy cứ đứng đấy. Đúng không rồi, muốn ngồi ấy. đứng chặt lại. Tại vì các bạn chắc là các bạn cũng kiểu như là xếp hàng từ rất lâu, mà kiểu số của bạn thì chắc là số vài trăm, số sớm ý. Nên là cũng phí để mà bỏ cái chỗ đấy ra, nhưng mà mãi thì cũng chả dàn ra để mà ngồi xuống được. Lúc đấy chính chúng mình là những người fan đã ngồi dưới thì mọi người đều gợi ý cho staff là các cậu có thể đưa những bạn kia lui về phía bên phải không, tại vì đằng sau chúng tôi hết chỗ rồi và chúng tôi không thể lui được, chúng tôi đã ngồi gần 1 tiếng rồi. Thì chỉ nhận được câu trả lời là bây giờ mình cũng không biết phải làm gì nữa, tại vì kể cả leader của mình cũng không biết đang phải giải quyết như thế nào, và ban tổ chức thì đang rất là giận dữ. Thì chúng mình thực sự cảm thấy khó hiểu ở đây, tại vì đáng lẽ ra security và staff là những cái lực lượng phải là người nhanh chóng nhất, biết cách phải giải quyết như thế nào để xử lý cho vấn đề này. Và thậm chí vé bán ra số lượng đông là chính tại quyết định của ban tổ chức. Và mất khoảng 1 tiếng để cho tất cả hai bên ngồi xuống rồi thì ban tổ chức lại một lần nữa thông báo qua micro là các bạn ơi, chúng ta hãy đứng lên một lần nữa và đừng xô đẩy nhau nhé. Wow. Nếu mà bảo bọn mình đứng dậy thế thì ai đảm bảo cho bọn mình là có người sẽ không xô đẩy, sẽ không có chuyện gì xảy ra, mọi thứ nó lại sẽ nhẹ nhàng hơn mà nó không như cũ. Thật may là fan tỉnh và thông minh hơn ban tổ chức, cho nên tất cả mọi người ở khu ngồi khu đứng đều hét lên là không được, không ngồi đâu, no standing. Và tất cả chúng mình đều làm hiệu như thế này. Sau đấy MC khá là bối rối và bảo là được rồi, bây giờ bọn mình sẽ chờ một lúc để đi tiếp tục suy nghĩ. Và quá trình suy nghĩ kéo dài trong vòng 30 phút. Và sau đấy thì cũng chả có lời xin lỗi gì cả, và tự nhiên chương trình cứ thế mà bắt đầu. Yes. One on One lại bước ra và lại bắt đầu. Cá nhân mình đánh giá là việc mà delay 1 tiếng đồng hồ trong một show diễn chỉ hơn 1 tiếng rưỡi nó quá là nghiêm trọng rồi. Thì đáng lẽ ban tổ chức chỉ được phép có thêm 10 hoặc 15 phút nữa thôi để giải quyết xem là mình sẽ làm gì tiếp theo. Và cuối cùng thì là tổng cộng delay là 1 tiếng rưỡi. Mà delay 1 tiếng rưỡi thế thì timeline nó bị cháy rồi.
Thế là cuối cùng cái chương trình fan meet là nó bị cắt đi hơn nửa. One on One ra thì diễn hầu hết là nhảy những cái bài mà có trong fan meet, xong rồi chơi thì cũng chỉ chơi kiểu chơi cho gọi là chơi, để không để có một cái phần gì đấy đặc biệt cho fan meet thôi, chứ bọn mình cũng không được interact nhiều với cả One on One lắm như mong đợi và như những cái fan meet mà mình xem trước đấy. Nên là có một chút thất vọng nhẹ. Em thất vọng nhiều. May là mình mang kính ống nhòm nên là nhìn mây rất rõ và thế là đủ rồi. Mình thì là pilot Jin Young, là Jin Young ở phía bên cánh trái. Và mình 괜찮아. Hôm đấy thì là chuẩn bị cho project sinh nhật của Dewi, cho nên là tụi mình cũng có nhận được những cái banner rất là đáng yêu. Và được dặn là sau bài Beautiful và Always thì chúng mình sẽ giơ banner lên và hát chúc mừng sinh nhật Huy. Nhưng timeline của tất cả các bài đều bị đảo lộn một cách bất ngờ. Xong rồi thì anh MC bước ra anh nói gì nhỉ? Và project sinh nhật của Huy thì anh MC bảo là đây là ý tưởng của anh. Oh no, why? Và thậm chí chiếc bánh sinh nhật mà các bạn fan Malaysia chuẩn bị cho Dewi rất là xinh, nhưng đến khi ra sân khấu thì là một chiếc bánh choco pie to đùng và cắm một cây nến. Chắc là sau khi mà One on One chứng kiến các fan khốn đốn rất như ngả dạ ấy, thì mình nghĩ là các trai cũng có chút tụt mood, nên là lúc mà chơi game các thứ thì có vẻ là cũng không được sôi nổi cho lắm. Kết thúc chương trình thì có vẻ là khá vội vã. Các mem cũng không thể nào mà chào hỏi fan tử tế được, tại vì mọi người cũng vội để chạy theo timeline vì vẫn còn meet and greet ở đằng sau show nữa. Nên là cứ thế hát xong là vẫy và đi về thôi, đi vào trong backstage thôi, kiểu mọi người cũng kiểu vội vào nên là không có một kiểu fan đứng dưới mình thì bản thân mình thì cứ hết rồi à? Kiểu cảm giác là sau delay nó vừa bắt đầu thì nó đã kết thúc rồi ấy. Kiểu khoảng 40 phút thôi. Tuy là khá là buồn nhưng mà fan meeting lần này có những điểm rất là đáng yêu, đặc biệt là từ các bạn Wannabe Malaysia. Đầu tiên là lúc mà bọn mình xếp hàng chuẩn bị vào thì được các bạn ấy tặng bánh. Bánh U2 của Daniel. Và thậm chí khi mà bọn mình ngồi bị delay ngồi chờ thì có một bạn fan chắc là người Singapore khá đáng yêu tặng cho mấy chị em một bộ poster official của album Nothing Without You. Mà cũng không hiểu tại sao bạn lúc đấy mình cũng ngơ ngác, lúc đấy thực ra là đang ngồi ở trong concert cũng chả biết gì, cũng bạn cho nên mình cứ nhận thôi, về mình mới biết là tự nhiên được cho hẳn một cái album official. Ngoài ra thì mình cũng khá là may mắn, tại vì cái hôm mà mấy chị em mới bay đến Malaysia để đi ăn tối thì vô tình được gặp Jin Young tại chợ đêm lúc mà em vừa đi ăn về. Có một clip nho nhỏ ở đây. Ngoài ra thì lúc mà ở cổng vào thì mình vừa đi nhận giveaway về, thì đang lơ ngơ ở cổng thì 3 chiếc xe đi vào và Ujin mở cửa ra vẫy, đẩy cửa vẫy thì cũng được gặp Ujin này. Và lúc về thì bọn mình cũng được chào Daniel này, Jin Young này, Sungwoo ở xe ô tô đi ra. Sungwoo còn chỉ cho bọn mình nữa. Mong là mây nhìn thấy mình. Thực ra là với bạn nào mà đi fan meeting lần đầu tiên mà có những trải nghiệm tại Malaysia không được vui cho lắm, và về thì bị buồn hoặc là bị thất vọng giống như mình, mất vài ngày để ổn định lại với vài vết xước trên người và những điều không hay, thì mình cũng có một lời khuyên cho các bạn là cũng đừng nên thất vọng quá hoặc là đừng nên buồn quá, tại vì mình cũng giống như các bạn, mình cũng cảm nhận được những điều đấy. Và thực ra thì nói thế này nó hơi bị văng vẽ, nhưng mà One on One mà chúng mình gặp hôm đấy không phải là One on One trong trạng thái tốt nhất, và chúng mình ngày hôm đấy cũng không phải là chúng mình Wannabe trong trạng thái tốt nhất. Vì vậy mà mọi thứ nó diễn ra không được suôn sẻ cho lắm và cũng không được vui cho lắm. Nhưng mà nếu mà mọi người có ý định từ bỏ hoặc là thất vọng quá mà muốn từ bỏ luôn thì mình cũng chỉ khuyên là
không nên. Tại vì chúng mình và One on One chỉ còn chưa đầy 1 năm với nhau nữa thôi. Và nếu mà mọi người muốn support các bạn ấy để sau này không phải hối hận thì hãy cố gắng hết mình và hãy yêu thương One on One hết mình. Có thể là những fan meeting sắp tới nè, và một chuỗi concert sắp tới chẳng hạn, là chúng mình được gặp thì mình chắc chắn là mọi thứ sẽ tốt hơn rất nhiều. Tại vì lần này đều là lý do khách quan mà, không phải tại chúng mình đâu. Nên là ấy, nếu mà bọn mình có cơ hội để mà đi fan meet thì bọn mình vẫn cứ sẽ đi. Nhưng mà mình nghĩ là sẽ không quay lại Kuala Lumpur đâu. Vì thực sự là tổ chức quá chán luôn. Nhưng mà thất vọng thì có thất vọng, nhưng mà không phải lỗi của One on One đâu nhá. Không phải lỗi của One on One đâu nhá. Mà là lỗi của ban tổ chức. Cũng không phải lỗi của Wonderboy đâu nhá. Nếu các bạn cũng đi fan meet của One on One vừa rồi và có những trải nghiệm như chúng mình thì các bạn hãy chia sẻ trải nghiệm của các bạn ở những comment phía dưới nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Annyeong. Ok. Bang.